distance. So tell me, is this real or am I wasting time? Butterflies like you were frozen space tonight. Hơi Nhật Anh ơi, mình đây và chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Bây giờ là 10 rưỡi sáng và bọn mình đang trên đường ra ga tàu để bắt Shinkansen đi đến Tokyo. Bọn mình vừa đến ga Shin Osaka, bây giờ sẽ đi theo hướng này để đến Shinkansen. Ở trên người vé của mọi người nó sẽ có cái chuyến Nozomi số 16 ấy, thì bây giờ mọi người xem ở trên này. Đây là chuyến của mình số 16 thì đến chỗ cổng 27. Thế là xong. Hồi trước ở Việt Nam mình cũng có cái brand Baskin Robbins này, mình nhớ là mình hay đi cái store ở trên quận Hoàn Kiếm ấy, nhưng mà bây giờ hình như là nó khai tử ở Việt Nam rồi hay sao ấy, tìm mãi không ra. Nếu theo đúng như trên vé thì bọn mình sẽ tới Tokyo vào lúc 2 giờ 15 chiều, có nghĩa là đi từ Osaka lên Tokyo sẽ mất tầm 2 tiếng rưỡi. Điều bọn mình mua lúc này, mua cơm này, mua đồ linh tinh nói chung là thấy cái này tưởng là nước chanh nhưng mà mình thấy đây có milk thì chắc là sữa với cả Pocari butter ấy, cái chai bình thường là cái màu xanh đậm ấy, nhưng cái loại nhạt nhạt này là kiểu không có đường hay sao ấy. Cái tofu ăn đồ ăn kèm của Nhật ngon rồi. Mình vừa mới đến Tokyo rồi, bây giờ thì đang ngồi đợi tàu để đến khách sạn 2 rưỡi rồi, tầm 4 giờ thì bọn mình mới được check in, nhưng mà chắc là về xem có kịp là 4 giờ không, hay là không kịp thì để gửi đồ đấy rồi đi ra ngoài chứ không đâu. Đúng 3 rưỡi chiều thì bọn mình đã chân đến khách sạn, đến 4 giờ thì mới là giờ check in cơ, nhưng mà bạn nhân viên cho bọn mình lên sớm luôn. Ok, room tour. Đầu tiên khi mà mọi người mở cửa vào phòng thì sẽ thấy ngay cái giường. Về bên tay trái thì sẽ có một cái kệ tủ với cả chỗ rửa mặt. Đi lên phía trên thì là khu vực tắm. Đây là ban công. Còn nếu mà quay ngược ra phía cửa ra vào, bên tay phải sẽ là nhà vệ sinh riêng. Đến tầm 4 rưỡi chiều thì bọn mình bắt đầu di chuyển ra ngoài. Thì cái nơi đầu tiên mà bọn mình quyết định ghé chân sau khi tới Tokyo đấy chính là khu phố Harajuku. Cho bác nào chưa biết thì phố Harajuku giống như là cái nôi hay còn gọi là biểu tượng thời trang sành điệu của Nhật Bản. Khu phố này nằm giữa Shibuya và Shinjuku, thế nên đến đây mọi người sẽ bắt gặp rất là nhiều người trẻ Nhật Bản với nhiều phong cách style khác nhau. Mà theo như mình thấy nhá, là kiểu style nó vừa đẹp mà vừa độc đáo ấy. Thế nên bác nào mà đam mê thời trang thì mình nghĩ đây giống như kiểu thiên đường luôn. Con phố này thì cũng rất là nổi tiếng với nhiều quán cà phê theo nhiều concept khác nhau. Thực ra cái lý do chính ban đầu bọn mình đến đây là định đi cái quán cà phê chó Shiba ấy, nhưng mà lúc mà mình lên trên tầng 3 thì mình thấy nó ghi là đóng cửa, thế nên bọn mình đã chuyển sang một option khác với một quán cà phê theo concept là con vật khác. Còn con vật khác đấy là gì thì mọi người đợi tí nữa mình tiết lộ cho nhá. Trong lúc đợi cái quán kia mở cửa thì bọn mình đã đi dạo quanh Harajuku một chút. Just me and you, what should I do? I used to be so quiet like a flower on your wall, and everything around you made me feel like I was small, but then you said my name. Và kết quả là chúng mình đã đổi từ đi cà phê chó sang cà phê lợn. Thực ra ban đầu nghe cà phê lợn thì mình cũng hơi hốt hoảng ấy, nhưng mà sau khi gặp bọn này rồi thì kiểu nhìn cưng lắm, chỉ muốn bắt một con đem về thôi. Trước khi vào quán thì mọi người sẽ phải cất giày và túi vào trong tủ. Ngoài ra thì có một cái điểm mà mình thấy hơi khác so với những cái quán cà phê động vật trước đây mình hay đi, là mặc dù là quán cà phê nhá, nhưng mà tiền mọi người trả sẽ không bao gồm nước uống, mà chỉ đơn giản là vào ngồi chơi với lợn thôi. Còn nếu muốn uống thì trong quán sẽ có một cái máy bán nước tự động ấy, ai muốn uống sẽ tự mua ở đấy. Tổng thời gian chơi thì sẽ tùy vào gói mọi người chọn lúc ban đầu. Một số cái lưu ý của nhân viên nếu mình nhớ không nhầm thì đầu tiên là không được phép đụng vào mũi, bởi vì là bọn này có thể cắn, và thứ hai là không được tự ý bế bọn này lên. Nhưng mà mọi người đừng lo ấy, bởi vì là kiểu gì bọn nó cũng sẽ tự bò lên đùi mọi người thôi, hoặc là nếu ai không được bò thì nhân viên quán sẽ tự bế đặt vào lòng của mọi người ấy. Cho bữa tối ngày hôm nay thì bọn mình sẽ đi sang bên Shinjuku để đi ăn nướng. Quán này kiểu khó tìm cực, có nghĩa bọn mình đã đi đến đúng cái địa chỉ ở trên map rồi, nhưng mà kiểu xoay đi xoay lại mấy vòng vẫn không biết là cái cổng vào ở đâu. Thế là mình phải chạy sang bên quán khác hỏi nhân viên ở đấy là có biết chỗ này ở đâu không. Kiểu ngại cực, tại kiểu mình không đi ăn quán người ta xong lại còn hỏi địa chỉ ở quán khác ấy. Và hóa ra là quán nó nằm ở trên tầng 2, mà cái lối lên trên tầng 2 của nó cũng giống như kiểu một cái chung cư bình thường, chứ không phải là giống lối lên của một cái nhà hàng ấy.
Và nhắc đến Tokyo không, hay là nhắc đến Nhật Bản đi, thì chắc chắn chúng mình không thể nào bỏ qua hình ảnh của giao lộ Shibuya đúng không? Mỗi lần mình được đặt chân đến những cái địa điểm mà trước giờ chỉ nhìn thấy trên màn ảnh ấy, thì đều là mỗi lần mình cảm thấy tự hào về bản thân hơn một chút, bởi vì đã cố gắng rất là nhiều để có thể được tới đây. Đây cũng chính là lý do mà vlog của mình có tên là Nhật ký làm người lớn, bởi vì mình muốn cùng mọi người ghi lại hành trình cũng như là đặt chân tới nhiều nơi hơn nữa trong tương lai ấy. Bây giờ bọn mình sẽ vào Shibuya Sky để nhìn được cái tổng thể của cái chỗ giao lộ Shibuya ấy. She said that you could do better. Your friends to my friends that I should forget her, but they'll see what they wanna. Hey, can I have one fresh lemon black tea? Which side you want? Side and Pen side. yes, and with the topping here. It's 70. And how much guys? It's 50. Left side? Yeah. Keep that? No. Number that, please go down. Hi, arigato gozaimasu. Đang đi vào trong cái chỗ gacha ấy, cái này này, để lấy một con ở đây. Sáng thứ hai tại Tokyo, đấy là ở bên thời tiết Tokyo nó lạnh hơn một chút so với ở bên Osaka. Và được cái là lạnh và mát, với cả trời vẫn còn nắng nên rất là ok. Lịch trình nguyên cả ngày hôm nay là bọn mình sẽ đi công viên giải trí Disney. Disney ở Nhật sẽ có hai khu vực là Disneyland và Disney Sea. Anh bọn mình đi nhầm. Disney Sea ở bên này cơ, bọn mình không đi Disneyland. Đây là lần đầu tiên mình được đi công viên Disney, cho nên là lúc ban đầu kiểu siêu phân vân không biết là nên đi bên nào. Sau đấy thì bọn mình đã chốt là đi Disney Sea, bởi vì là đây là khu vực duy nhất mà chỉ có ở tại Tokyo ấy. Trước khi đến đây thì mình cũng đã nghe về huyền thoại hàng người xếp hàng vào Disney nó dài như thế nào rồi, nhưng mà đúng là phải tận mắt chứng kiến mới thấy nó kiểu kinh khủng đến mức nào. Vào được bên trong rồi. Cũng giống như là lúc mình đi Universal ở Osaka, thực sự là đến giờ mình vẫn không hiểu sao họ có thể xây được những cái công trình đỉnh như này luôn đấy. Kiểu nó hoàn hảo đến cái mức khi mà mọi người nhìn vào sẽ cảm giác như là mình đang ở trong truyện cổ tích luôn, chứ nó trông không bị giả đâu. Mới đây thôi thì Disney Sea có mở thêm một khu vực mới có tên là Fantasy Spring. Trong này thì sẽ được xây dựng dựa trên bối cảnh của các bộ phim hoạt hình nổi tiếng như là Frozen, Peter Pan và Tangled. Tuy nhiên thì không phải ai cũng có thể vào được Fantasy Spring. Để mà chắc chắn vào được đây thì mọi người sẽ phải dùng đến tiền để có cái Disney Premier Access hoặc là One Day Passport. Nhưng mà chi phí cho cái này thì cũng không hề ít, cho nên là không phải ai cũng sẵn sàng bỏ ra được ấy. Thì tin vui là có một cái cách thứ hai không mất phí nhưng sẽ phải chật vật hơn một chút là săn vé. Nghĩa là sau khi vào được công viên và mở app Tokyo Disney lên thì mọi người sẽ phải liên tục canh trên app xem là cái khi nào cái khu vực Fantasy Spring này nó nhả vé ra. Hôm nay bọn mình săn được một vé thôi cho nên đã chọn đi cái ride của Peter Pan. まずはウェンディとマイケルを探す。それからゾーンを作るんだ。了解。 Trưa hôm nay thì bọn mình đi ăn nhà hàng được xây dựng dựa trên bộ phim của Peter Pan luôn. Khẩu phần ăn theo mình để ý thì sẽ hơi ít, nó chỉ giống như là một cái set snack cho một người ăn tạm thôi. Cho nên là bạn nào mà có ý định muốn ăn cho no thì mình nghĩ là qua bên Frozen hay là Tangled sẽ có cái đồ ăn nhiều hơn. Ăn hay phết. Mình vừa mới chơi Toy Story xong, bây giờ thì bắt đầu để về ăn Ichirisan Kyotek, là kiểu quán nướng. Bọn mình vừa mới đến Akihabara xong, bây giờ chỉ chuẩn bị đi ra quán đồ nướng để ăn tối.
Akihabara là khu phố điện tử của Nhật Bản. Đây được xem là trung tâm của văn hóa otaku, anime và các quán cà phê độc đáo. Cho nên là nếu mà mọi người đi dạo ở cái phố này, hai bên đường sẽ thấy rất là nhiều các bạn mặc đồ cosplay. Tối nay mình sẽ ăn ở đây Ichini-san Kiyotaki. Bên đấy nhưng mà đứng xếp hàng thì bên kia đường, ở bên này đường. Món tối nay mà bọn mình ăn thì có tên là gyokatsu, hay còn có tên gọi khác là thịt bò chiên xù. Hiểu đơn giản thì là một cái miếng thịt bò wagyu được chiên ngập dầu. Cách ăn món này thì rất là đơn giản thôi. Mọi người chỉ cần lấy miếng thịt bò rồi đặt lên cái bệ đá nướng ở trước mặt, rồi nướng cho đến khi nào mà đến khoảng medium rare thôi nha. Có một cái bát dùng để đổ vào phần cơm của mọi người có tên là tororo. Cái này thì họ bảo là tốt cho sức khỏe nhưng mà mình không ăn được, tại nó cứ kiểu đặc sệt, xong cái vị nó ngang ngang thế nào ấy. Nhắc tới Nhật Bản thì có một hình ảnh mà nhiều người sẽ liên tưởng tới ngay lập tức, đấy chính là núi Phú Sĩ. Cho nên là hôm nay thì mình sẽ dẫn mọi người đi săn núi Phú Sĩ cùng với mình nhé. Để thấy được núi Phú Sĩ thì tưởng dễ nhưng mà cũng khá là khó khăn đấy. Đầu tiên thì mọi người phải chọn ngày không mưa, trời nắng. Tuy nhiên thì trời nắng thôi thì không đủ, phải chọn trời nắng nhưng mà phải quang mây cơ, nghĩa là không có mây thì mới thấy được núi Phú Sĩ. Thứ hai là để thấy núi Phú Sĩ thì phải đi rất là xa thành phố, nghĩa là phải bắt xe các kiểu về quê cũng hơi lằng nhằng một chút. Và mặc dù bọn mình đã chuẩn bị rất là kỹ từ khâu chọn ngày, xem thời tiết các kiểu rồi, nhưng mà hôm đấy vẫn không thể xem được núi Phú Sĩ bởi vì là trời quá nhiều mây. Sau lúc đấy mình kiểu bị buồn với cả thất vọng vãi, tại bởi vì không biết khi nào mới có dịp để đến Nhật Bản xem núi Phú Sĩ lần nữa ấy. Sau đấy bọn mình thất thểu bắt xe buýt đến một quán cà phê có view hồ với cả núi Phú Sĩ đã lên kế hoạch từ trước, nhưng mà lúc này một vấn đề nữa lại xuất hiện, đấy là bởi vì đây là vùng quê nên là không có tàu điện ngầm nên bọn mình phải đi xe buýt. Mà ở vùng ngoại ô thì lại có rất là ít chuyến xe buýt, mỗi chuyến cách nhau tầm 1 tiếng cơ, trong khi ở quán cà phê kia thì 3 rưỡi đã đóng cửa rồi. Where are you guys going? Sorry? Where are you going? That's a good question. Where are we going? Chuyện là lúc nãy bọn mình định đi về quán cà phê tên là The Park để ngắm núi Phú Sĩ ấy. Mà quán đấy, cái xe buýt bọn mình đi đến thì tự dưng nó lại không dừng ở cái bến bọn mình muốn. Thế là bọn mình phải xuống ở gần cái bến gần đấy. Nhưng mà lúc đấy là 3 giờ rồi, mà 3 rưỡi đóng cửa rồi. Thì cách cái quán đấy lúc đấy là chỉ gần hơn 2 cây. Thế là không đi bộ thì không thể nào kịp được bởi vì nó ở bên kia hồ ấy. Và sau đấy thì tự dưng lại thấy cái chỗ thuê xe đạp thì mới thuê xe này gọi là xe điện, nhưng mà không phải xe điện như kiểu Việt Nam mình là kiểu vặn ga xong đi đâu, mà cái xe này là nó có cái gear là kiểu vặn cái đấy thì cái đạp mọi người kiểu chỉ cần đạp ít nhưng mà nó sẽ nhanh hơn ấy, nó sẽ điện kiểu đấy. Thì ban đầu bọn mình thuê cái xe mà có yên để có chở thì thuê một xe thôi. Thế mới hỏi bạn đấy là thuê một xe được không, bạn đấy bảo là không cho phép chở 2 người trên một xe bởi vì là luật ở Nhật Bản không cho. Thế đấy chính là cái lý giải, cái thắc mắc là tại sao mình thấy ở trên phim ấy, phim Nhật Bản là không bao giờ thấy chở nhau bằng xe đạp, mặc dù là lại có một người đi xe một người đi bộ nhưng mà không thấy chở nhau. Nên là mình đã thuê 2 xe, mỗi xe điện này thì là 1.500 yên, nếu mà mọi người thuê xe đạp bình thường thì là 700 yên. Nhưng mà cái quán kia đóng cửa rồi, buồn vãi. Chỉ không thích nỗi là cái bạn nhân viên thái độ kiểu rất là khó chịu ấy. Kiểu mình đến hỏi là quán còn mở cửa không, xong bạn ấy kiểu không thì bảo không, đúng không? Nhưng mà nói chung là cái thái độ cảm giác nó bị không nice. Bù lại thì tự dưng được đạp xe thấy đẹp vãi, siêu đẹp. Mọi người có tin vào cái việc mọi chuyện trên đời xảy ra đều có lý do của nó không? Nghĩa là ban đầu vụ đạp xe này không hề nằm trong kế hoạch của bọn mình, nhưng mà cuối cùng nó lại trở thành một trong những kỷ niệm đáng nhớ nhất trong chuyến đi Nhật lần này. Sau lúc đấy mình tự hỏi là nếu mà mình đến kịp và ngồi trong cái quán cà phê kia để check in ấy thì chắc có lẽ đã không được thực sự tận hưởng cái khung cảnh siêu tuyệt vời như này. Mọi người thấy không? Không biết là ôi chết thế nào vừa dùng điện thoại. Có biết cảnh sát ở Nhật Bắc không? Hay là đến tầm 5 giờ chiều thì bọn mình quay lại để bắt kịp chuyến xe về Tokyo. Lúc mà ngồi trên xe buýt thì nói thật là mình vẫn hơi buồn vì không được thấy núi Phú Sĩ. Sau mình còn tự bảo bản thân là chắc có khi Nhật Bản không thương mình rồi. Và được ngay khoảnh khắc này mình quay sang cửa sổ nhìn thì khung cảnh này nó đập ngay trước mắt mình luôn. Nay bọn mình sẽ đi ăn udon shin dài vãi, không biết là đợi đến bao giờ.
Sau khi ăn tối xong thì bọn mình có đi qua thử khu Kabukicho của Nhật để xem thử phố đen đỏ ở bên Nhật như thế nào ấy. Khu phố này thì nó cũng hơi phức tạp một chút, cho nên bạn nào mà có ý định đi vào lúc muộn muộn thì cũng nên cẩn thận nha. Bọn mình đã đến chỗ con robot, mình không biết con này là gì, Transformer hả? Ở đây có cả ở Uniqlo với cả mấy cái hãng quần áo các kiểu luôn. Lịch trình sáng nay là bọn mình sẽ di chuyển bằng du thuyền để đến khu Asakusa. Trên đường đi thì có ghé qua cái bức tượng Unicorn Gundam này, xong còn thấy cả cái chỗ kiểu như là cửa hàng dành cho Doraemon ấy. Du thuyền này thì bọn mình mua vé ở bên Tokyo Cruise Odaiba. Mình sẽ để tên ở đây, cho nên là bạn nào hứng thú thì có thể check qua thử xem sao nhé. Thời tiết ngày hôm nay kiểu bọn mình đi nóng điên lên. Bạn nào mà cứ nghĩ là ở Nhật sẽ không nóng, ở Việt Nam thì không có đâu nhá. Nó nóng y chang ở Việt Nam, thậm chí còn nóng hơn, là bởi vì Việt Nam mình còn đi xe máy chạy được ấy. Nhưng mà ở đây thì mình phải đi bộ. Bọn mình vừa đến phố Asakusa đến đây để ăn trưa. Đây là một cái đền rất là nổi tiếng. Trước đây thì bọn mình ăn cơm lươn ở quán tên là Asakusa Unana. Ôi, cái này ngon phết mọi người ạ. Có nghĩa là cái khẩu phần của nó không quá to mà cái vị của nó lại đậm đà. Nói chung là ok đấy. Bọn mình vừa từ Asakusa về xong, bây giờ thì sẽ đi ra xem tháp Tokyo. Đường ra tháp Tokyo thì nó không khó tìm đâu, bởi vì là nó to trình hình à. Nhưng vấn đề ở đây là những cái chỗ spot chụp hình với tháp Tokyo thì sẽ rất là đông, cho nên mọi người phải đợi hơi lâu một xíu thôi. Hoặc mình nghĩ là mọi người không cần thiết phải chụp ở đấy đâu. Có nghĩa là đứng ở đâu chụp đại có tháp Tokyo đằng sau là mình thấy cũng đều đẹp rồi ấy. Quán này đồ ăn ngon phết mọi người ạ. Xong mấy bạn nhân viên đấy cũng rất là nhiệt tình nữa. Trong set ăn của mọi người chọn thì sẽ có một cái phần là chọn giữa mì lạnh với cả mì cay ấy. Thì mình nghĩ mọi người nên chọn mì cay, vì mình thấy mì lạnh ở đây cũng bình thường, nhưng cái mì cay thì nó lại rất là ngon nha. Đến bữa tối thì bọn mình có đi bộ qua bên phố Ginza chơi. Ginza thì là một cái phố mà được gọi là phố của người giàu ấy mọi người, bởi vì ở đây có tập trung rất là nhiều cái cửa hàng brand cao cấp, nhà hàng đắt đỏ, hoặc là những cái trung tâm mua sắm xa hoa ấy. Thực ra mục đích bọn mình đến đây là muốn đến xem thử cái flagship store to nhất trên thế giới của Uniqlo, xong sau đấy ghé qua Muji xem đồ một chút. Có một cái hoạt động mà bọn mình đắn đo mãi không biết có nên thử hay không, đấy chính là trải nghiệm thử cái maid cà phê của Nhật Bản, cà phê hầu gái ấy. Nhưng mà nghĩ đi nghĩ lại thì kiểu không biết bao giờ mới có dịp được đến Nhật để thử ấy, cho nên là thôi bọn mình đã quay trở lại Akihabara và bọn mình tìm được cái quán này tên là At Home Coffee. お手伝い中のご主人様、お嬢様、ただいまよりお食事とデザートのラストオーダーをお伺いいたします。 Lịch trình ngày hôm nay của bọn mình là đến chùa Kotokuin. Đây là nơi có bức tượng Phật lớn thứ hai của Nhật Bản. Thời tiết ngày hôm nay thì nó còn nóng hơn cả hôm qua nữa. Thực sự nó nóng lắm mọi người. Nóng kiểu mình bị say nắng luôn mà. Cho nên bạn nào mà có ý định đi du lịch vào mùa hè của Nhật thì nhớ phải mang theo ô nhé. Ngày xưa xem Doraemon hay là mấy cái phim hoạt hình Nhật Bản, mọi người có bao giờ để ý là mấy cái bà mẹ nội trợ bên Nhật thì thường nấu cho gia đình mỗi người một cái phần cơm, mà trong phần cơm này sẽ có cơm này, một con cá này với cả mấy cái đồ ăn kèm ấy. Thế nên là hôm nay bọn mình sẽ đi ăn thử cái đấy, như xem như thế nào nhé. Bọn mình gọi một cái cá thu và một cái cá thu sốt ngọt. Đây là cách ăn. Đầu tiên là tách lòng trắng lên một cái đĩa to và mình lòng đỏ trên một cái đĩa bé. Sau đấy thì khuấy cái đánh cái lòng trắng lên. Sau đấy thì ý là mọi người đánh theo cái hình dáng như cái này, như kiểu đang nhóm lửa ấy, để cho nó bông lên và cho cái không khí vào. Sau đấy thì đặt lòng trắng lên cơm, rồi mọi người lấy cái đũa tạo thành một hình tròn như ở cái giếng ở giữa cái lòng trắng và đặt lòng đỏ lên vào đó, dưới cái soy sauce lên và ăn.
Kamakura, nơi mà bọn mình đang ở đây, thì là một thành phố biển rất là nổi tiếng của Nhật Bản. Nếu như mọi người đã vô tình lướt TikTok mà thấy một cái video như kiểu là trường học ngay cạnh biển ấy, thì rất có thể đấy chính là Kamakura. Mình thì muốn nói rất là nhiều điều về cái thành phố này, nhưng mà thực sự là không có một từ ngữ nào có thể diễn tả được cái vẻ đẹp của chỗ này. Có nghĩa là nó đẹp đến cái bước mà khi mà mọi người nhìn bằng mắt thường cảm giác như mọi người đang ở trong anime ấy. 忙しい日々の中であなたの言葉探す忘れたくないこと愛の残響 Echoes echo in my heart 泣かないで my heart Đến tầm chiều muộn thì bọn mình có di chuyển qua Enoshima. Nếu mà bạn nào có sở thích ngắm hoàng hôn thì mình nghĩ là mọi người nên đến đây, bởi vì là ở đây cái khoảng trời của nó rất là rộng và nó kiểu thoáng đãng ấy, cho nên là mọi người có thể nhìn được toàn bộ cái khung cảnh hoàng hôn ở xung quanh mình luôn. My eyes, ruthless, I know. You might even Hoặc là nếu mà mọi người đi lên hết cái đỉnh chỗ này là trên đấy nó sẽ có cái chỗ chơi với cả có chùa hay sao ấy. Nhưng mà lúc ấy bọn mình đi bộ cả ngày mệt quá rồi, cho nên là không đi lên trên đỉnh nữa mà chỉ đi dạo dạo ở phía bên dưới này, đi ăn với cả mua đồ linh tinh các thứ thôi. Thế nên bạn nào mà đi bộ được lên trên đỉnh thì comment cho mình biết là bên trên có cái gì nhé. thank you. That my fingers are losing control. Tối nay bọn mình sẽ đến Don Quixote Mega để đi mua đồ đem về Việt Nam. While the waves fell asleep. Know what I should have Đây là để mùa hè đeo ở cổ cho mát đấy. Ở trong này cái này là kiểu hôm qua mình đi thấy chỗ kia thì thấy ở trong cái này là nước đá ấy. Nên là kiểu mọi người cho này vào tủ lạnh hay sao ấy, xong nó đeo vào cổ thì nó sẽ rất là mát. Cái cát ở Nhật Bản có nhiều vị lắm, vị chanh, có vị wasabi, có vị lá phun phun, còn cả mình ở đây nữa. see all your beauty. Kể cả Toki cũng thế, rất là nhiều vị luôn. Đợt mình đi thì trùng với thời điểm xảy ra bão Yagi ở Việt Nam, nên chuyến bay sáng hôm sau bọn mình bị rời lịch lên sớm hơn nên cũng không quay được gì nhiều nữa. Vậy là series vlog đi Nhật Bản của mình đến đây là hết rồi. Cảm ơn mọi người đã xem đến giây phút này của video và mình sẽ hẹn gặp lại mọi người ở những vlog tiếp theo của mình nhé. Ok, bye bye.